Đây là câu chuyện về một kỳ tích. Trong mắt của người bà và chú chó nhỏ, thì việc được chạy nhảy tự do là vô cùng xa xỉ. Nhìn chú chó nhỏ bị tàn tật này, người bà liền rơi lệ. Mỗi ngày bà đều sẽ đẩy chú chó nhỏ ra ngoài đi dạo. Chú chó nhỏ trước kia vô cùng đáng yêu, nhưng không rõ lý do gì mà nó đột nhiên không đứng được nữa. Người bà mỗi ngày đều đấm bóp cho nó. Theo lời kể của người bà, lúc trước chú chó đã bị bỏ rơi ở đây, nên người bà đã đưa nó về nhà và chăm sóc. Nhưng từ sau khi nó đổ bệnh, thì người bà cũng không bao giờ cười nổi được nữa. Ngày nào bà cũng đợi cho nó ngủ rồi, thì bà mới chịu đi ngủ. Vì để bà không phải đau lòng, mỗi ngày chú chó đều đi ra ngoài sân để luyện tập. Những chú chó khác đều không thích vui chơi cùng nó. Nhìn vẻ sốt ruột của nó, khiến người bà đau lòng mà rơi lệ. Những người xung quanh sau khi biết chuyện của chú chó, ai nấy đều đến thăm nom chú chó, còn đưa nó đến bệnh viện để khám. Sau khi nghe chẩn đoán của bác sĩ, người bà không thể kìm được nước mắt nữa. Chú chó chỉ có 30% hy vọng được cứu sống. Chỉ mong chú chó có thể tạo nên được kỳ tích. Chú chó mỗi ngày đều luyện tập trong bệnh viện, luyện tập cho đến khi mệt không còn sức nữa, thì mới chịu nghỉ ngơi. Ông trời không phụ lòng người. Sau một lần, 2 lần và vô số lần vấp ngã, chú chó cuối cùng cũng đã đứng dậy được. Mọi người ai nấy đều vui mừng thay cho nó. Chú chó sau khi hồi phục đã có thể tự do chạy nhảy trên bãi cỏ rộng lớn. Đây cứ giống như một giấc mơ vậy. Chú chó dựa vào ý chí kiên cường của mình mà đã chiến thắng được bệnh tật. Vì để khen thưởng cho chú chó, người bà quyết định đưa chú chó đi biển. Họ ôm ấp chặt lấy nhau bên bờ biển rộng lớn, hy vọng chú chó nhỏ và người bà có thể luôn luôn sống hạnh phúc bên nhau. Các bạn hãy bấm like cho câu chuyện ấm áp này nhé. Chú mèo nhỏ này đã bị một người vứt vào trong thùng sơn, khiến cho bây giờ trên người của nó dính đầy nước sơn. Nghiêm trọng hơn là trong bụng của chú mèo cũng có nước sơn, nên cần phải cứu chữa kịp thời, nếu không sẽ bị nguy hiểm về tính mạng. Ai muốn chung tay cứu giúp chú mèo thì hãy bình luận bên dưới nhé. Sau khi có một người dân tốt bụng phát hiện ra chú mèo, thì lập tức liên hệ cho chàng trai để cứu sống bé. Cô ấy nói với chàng trai rằng khi cô gặp được chú mèo, thì lúc đó nó vẫn đang kêu la không ngừng. Vẻ mặt của nó trông có vẻ rất đau đớn. Người dân tốt bụng cũng muốn giúp đỡ chú mèo, nhưng nó lại không để cô đến gần nó. Sau khi chú mèo rời đi thì đã lưu lại những dấu vết của nước sơn. Chàng trai nhận ra nước sơn vẫn chưa khô, liền đoán ra được chú mèo chỉ vừa mới thoát khỏi ra được thùng sơn. Chàng trai đi theo những vết sơn để tìm kiếm chú mèo, nhưng lại không tìm thấy được bóng dáng của chú mèo ở đâu. Người dân tốt bụng lấy thức ăn ra để thu hút chú mèo đi đến, còn chàng trai thì phụ trách lắp camera ở gần nơi đặt thức ăn. Qua 30 phút sau, chú mèo ngửi được mùi của thức ăn nên đã đi đến. Nó cảnh giác quan sát kỹ lưỡng xung quanh, sau đó ăn vội vài miếng rồi lại lập tức rời đi, bởi vì nó lo là mình sẽ bị người khác bắt đi. Tại sao lại có người nhẫn tâm đến như vậy, còn thấy vui trên nỗi đau của thứ khác? Ai không đồng tình với người làm điều đó thì bình luận xuống dưới nhé. Sau khi chú mèo nhìn thấy chàng trai thì vội vàng chạy đi. Khi chàng trai lần nữa đi tìm kiếm nó, thì nó đã biến mất không thấy đâu. Sáng sớm anh liền đi xung quanh hỏi mọi người về tung tích của chú mèo. Có một người tốt đã cho anh biết trên xe của họ có vết chân của chú mèo. Có lẽ buổi tối chú mèo đã ghé qua đây. Chàng trai lại tiếp tục tìm được dấu chân dính sơn của chú mèo ở gần đó. Anh đi theo vết sơn để tìm kiếm chú mèo. Cuối cùng chàng trai đã nghe thấy tiếng mèo kêu la ở gần đó. Nước sơn dính trên người khiến cả người nó rất khó chịu. Ngay lúc chàng trai muốn đến gần nó, thì chú mèo đã lập tức chạy đi. Chú mèo chạy đến một nơi bị bỏ hoang, không ngừng vùng vẫy lăn qua lăn lại để loại bỏ nước sơn dính trên người. Vì nghĩ đến sức khỏe của chú mèo, chàng trai đã quyết định giải cứu nó. Đầu tiên anh mời bác sĩ thú y đến. Bác sĩ quan sát tình hình của chú mèo. Ông biết chú mèo sẽ dùng lưỡi liếm để gột rửa vết sơn trên thân người, thế nên trong bụng của nó nhất định là có chứa rất nhiều sơn, nên bây giờ cần phải cứu và chữa trị cho nó gấp. Chàng trai lập tức đi mời đội cứu hộ đến. Nhân viên cứu hộ đặt thức ăn vào trong lồng sắt, sau đó đặt lồng sắt ở chỗ chú mèo hay lui tới để dụ nó đi vào lồng. Sau khi chờ đợi một lúc lâu, đột nhiên có một chú mèo hoang đã đi vào bên trong lồng sắt. Nhưng may mà chú mèo dính sơn cũng đã xuất hiện. Chàng trai lo lắng mèo hoang sẽ cướp mất thức ăn của nó, nhưng may mà mèo hoang đã đi ra khỏi lồng sắt, còn chú mèo dính sơn thì cũng từ từ bước vào lồng. Cuối cùng đã cứu được chú mèo thành công. Lúc này nó vẫn đang cố gắng kêu la, bởi vì nó nghĩ rằng mình sẽ lần nữa bị con người làm tổn thương. Người dân tốt bụng vội vã an ủi nó, nói với nó rằng bây giờ nó đã được an toàn. Chàng trai đưa chú mèo đến bệnh viện. Bác sĩ thử lau đi vết sơn trên người nó, nhưng vết sơn thật sự quá nhiều. Bác sĩ kiểm tra trong bụng của chú mèo trước, ông phát hiện ra bên trong chứa đầy nước sơn. Bác sĩ nói rằng chỉ có một cách duy nhất để loại bỏ nước sơn, chính là khiến chú mèo tự nôn chúng ra. Sau khi trị liệu được một thời gian, số nước sơn trong người của nó đã được lấy ra hết. Hiện tại nội tạng đã hồi phục được hoàn toàn. Chúng ta cùng chúc chú mèo có thể sớm khỏe lại nhé. Mong rằng mọi người có thể bình luận dòng chữ này xuống dưới. Nếu không yêu thương thì ít nhất đừng làm tổn thương. Ở trong một ngôi làng vùng núi xa xôi, có một chú chó kéo theo một sợi dây xích di chuyển. Trên cổ nó bị siết đến nỗi tạo thành nhiều vết sẹo. Chú chó rất cảnh giác với con người, khi nó nhìn thấy con người thì sẽ lập tức chạy trốn. Cuối cùng chú chó đã dừng lại trên một ngọn đồi, còn không ngừng gãi vào phần cổ. Theo lời của người qua đường nói, thì rất có khả năng chú chó đã bị bỏ rơi. Một chú chó khác đi đến gần nó, nhìn chúng hình như là rất thân thiết. Lúc này đột nhiên chú chó đã rời đi. Mọi người đi theo nó, để mong có thể tìm được một chút manh mối. Chú chó đi đến một kho phế liệu. Ông chủ của kho phế liệu nói rằng ông chính là người chủ đã làm nó bị thương. Hóa ra vào lần đầu chú chó
Đi đến nhà mới, người chủ vì sợ nó sẽ đi lạc nên đã xích dây xích vào cho nó, nhưng chú chó lại cứ vùng vẫy không ngừng, nên người chủ đang định tháo dây xích cho nó thì chú chó lại đeo theo sợi dây xích mà chạy đi. Người chủ đi tìm nó rất lâu cũng không tìm thấy được. Có một ngày, người chủ thấy chú chó xuất hiện ở gần đó, nên ông muốn tháo dây xích cho nó, nhưng chú chó đã không còn tin tưởng người chủ nữa. Lần nào gặp ông nó cũng trốn đi rất xa. Ông rất hối hận về việc làm trước đây của mình. Ông hy vọng chú chó có thể nhanh chóng được cứu và trị liệu. Mọi người bàn bạc với nhau về cách giải cứu chú chó. Chú chó dần dần đi vào cái bẫy, nhưng lần này lại giải cứu không thành công. Chú chó bị dọa sợ nên đã cố gắng chạy trốn khỏi đó. Mãi đến tối cũng không thấy nó xuất hiện. Ngày hôm sau đội cứu hộ tiếp tục hành động. Sau khi họ giải cứu thất bại vài lần, thì chú chó cuối cùng cũng đã được cứu. Cổ của nó phát ra mùi hôi thối rất nồng. Tình hình sức khỏe của nó còn tệ hơn tưởng tượng. Mọi người đưa chú chó đến bệnh viện. Bác sĩ đã sắp xếp một cuộc phẫu thuật cho nó, tháo xuống sợi dây xích đáng sợ. Dưới sự chăm sóc tận tâm của nhân viên thú y, thì chú chó cũng đã bắt đầu tin tưởng con người, cũng tha thứ cho người chủ của nó. Từ đó sống một cuộc sống tự do hạnh phúc. Nếu bạn cũng thích câu chuyện này, thì hãy chia sẻ cho mọi người cùng xem nhé. Xem xong hết video này tôi đã khóc vì quá cảm động. Mỗi khi đi ngang qua con hẻm nhỏ, đều sẽ luôn nhìn thấy một chú chó. Theo lời kể của người dân xung quanh, chú chó đã ở đây được 3 năm rồi và chưa từng rời khỏi con đường này bao giờ. Đến mức dần dần chú chó đã trở thành một phần trong bản đồ. Mỗi ngày chú chó đều sẽ xuất hiện ở đầu ngõ. Chắc là nó đang đợi chủ của mình quay về nhà. Mọi người đi theo chú chó và tìm đến được một căn nhà. Nơi đây đã bị bỏ hoang từ rất lâu. Trong căn nhà lạnh lẽo không hề có bất cứ một hơi ấm nào. Mọi người tìm được trên tủ có quần áo của chú chó. Hóa ra nơi đây chính là nhà của chú chó. Lúc này, một người phụ nữ đi đến ngôi nhà. Chú chó vui vẻ chạy ra nghênh đón. Hóa ra chú chó vẫn luôn sống chung với người bà của mình, nhưng không biết vì sao người bà lại rời đi, nên chú chó vẫn luôn ở nhà đợi bà về. Cư dân ở gần đó cho biết, trước đây chú chó là một chú chó hoang, sau đó người bà đã đưa nó về nhà và nuôi nấng chú chó như một đứa trẻ. Họ chăm sóc lẫn nhau, trân trọng lẫn nhau. Sự ra đi đột ngột của người bà khiến chú chó chẳng thể hiểu được. Điều mỗi ngày nó có thể làm đó là chờ đợi. Mọi người tìm được số điện thoại cô con gái của bà. Hóa ra người bà đã bị bệnh nên đã nhập viện chữa trị. Có khả năng là không bao giờ có thể về nhà được nữa. Chú chó mỗi ngày đều co ro trong chiếc chăn của người bà. Nó dán chặt người vào tấm chăn để cảm nhận tình thương và hơi ấm của bà. Nó vẫn luôn tin rằng bà sẽ quay về, nên ngày nào nó cũng chờ đợi bà đầu ngõ. Người dân xung quanh rất thường xuyên đến thăm nó. Mọi người muốn nói cho nó biết sự thật, nhưng đứa bé đáng thương này lại không nghe hiểu được. Theo như lời của người phụ nữ nói, thì chú chó trước đây có 2 đứa con. Sau khi bà rời đi thì 2 đứa con của nó cũng đi lạc theo. Mỗi khi màn đêm buông xuống, chú chó đều sẽ khóc một mình trong nhà. Thứ để lại cho nó chỉ là sự nhớ nhung vô bờ. Hôm nay là một ngày rất đặc biệt. Một người tốt bụng đã quyết định nhận nuôi nó. Mọi người ai nấy đều đến để chào tạm biệt nó. Thấy đứa trẻ này tìm được ngôi nhà mới, mọi người vui đến nỗi khóc nấc cả lên. Đứa bé người mọc lông đáng thương ơi, con nhất định phải sống thật vui vẻ đấy nhé. Mọi người ai cũng yêu con rất nhiều. Các bạn hãy bấm like cho chú chó đáng thương này nhé. Bên vách tường có một chú chó đang nằm co ro một góc. Một người dân đã nói với nhân viên cứu hộ rằng chú chó này đã ở đây được mấy ngày rồi. Khi nhân viên cứu hộ gặp được nó, thì nó không hề nhúc nhích. Tiến tới nhìn kỹ, mới thấy tai của chú chó đã bị xé nát. Vết thương còn bị ghẻ lở rất nghiêm trọng. Nhân viên cứu hộ vỗ về nó, chuẩn bị đưa nó quay về trung tâm cứu hộ, thì lúc này mới phát hiện, bụng của chú chó có một vết thương rất lớn. Phần thịt lồi ra đã bắt đầu thối rữa, còn có rất nhiều con giòi bò lúc nhúc bên trên, nhìn vô cùng đáng sợ. Chú chó đã bị vết thương như thế này, hành hạ đến mức không còn sức lực. Nhân viên cứu hộ cẩn thận bế nó lên. Chú chó yếu ớt đến độ không còn sức ngẩng đầu lên. Giờ bắt buộc phải lập tức đưa nó về trạm cứu hộ để chữa trị. Chú chó nhất định phải kiên trì thêm. Các bạn đang xem hãy dùng ngón tay tài lộc của bạn bấm like và theo dõi kênh trước để rèn luyện thói quen tốt nhé. Cảm ơn cả nhà. Vừa về đến trung tâm cứu hộ, nhân viên cứu hộ liền tiến hành kiểm tra kỹ vết thương của chú chó. Anh phát hiện ra trong vết thương ở tai và bụng nó đang có rất nhiều giòi bò bên trong. Trước tiên là phải đổ bột diệt giòi để lấy ra hết số giòi đó. Chú chó cũng biết được nhân viên cứu hộ là đang giúp đỡ mình, nên nó vô cùng ngoan ngoãn phối hợp với nhân viên cứu hộ. Sau khi băng bó xong cho nó thì ngồi chờ loại thuốc bột kia phát huy tác dụng thôi. Vài tiếng sau, loại thuốc bột đã bắt đầu phát huy tác dụng. Thấy đống giòi trên vết thương của chú chó, sau khi ngậm phải thuốc bột thì tất cả đã bò ra ngoài. Tiếp đó nhân viên cứu hộ tiêm thuốc an thần cho chú chó để xử lý lại sạch sẽ vết thương cho nó. Bắt buộc phải rửa trôi hết những con giòi đang còn sót lại trên người nó. Nhân viên cứu hộ tỉ mỉ rửa sạch vết thương cho chú chó. Sau khi rửa sạch xong thì cần cắt phần da đã hoại tử ra. Sau đó lần nữa băng bó lại cho chú chó. Rồi giờ chỉ cần chờ để vết thương dần hồi phục thôi. Đây có lẽ là bữa ăn yên bình nhất mà trước giờ nó từng có.
Chú chó nhất định phải kiên trì tiếp nhé. 3 tuần đã trôi qua, vết thương của chú chó đã lành lại. Tuy tai của nó đã bị tật, nhưng thực ra cũng không hề ảnh hưởng gì đến cuộc sống sinh hoạt của nó. Tinh thần của chú chó cũng khá lên rất nhiều. Mọi người ai nấy đều vui mừng cho nó, cũng thấy rất an ủi bởi sự kiên cường của chú chó. Bây giờ về cơ bản, đã không còn nhìn ra được những vết thương chi chít 1 tháng trước của nó rồi. Tuy chú chó không biết nói chuyện, nhưng nó lại biết đi đến gần cạnh con người, thay cho lời cảm ơn của nó. Ở trong lòng nó, nhất định là cũng rất biết ơn những người này. Hy vọng mọi người có thể dành nhiều tình yêu hơn với những động vật nhỏ đang gặp khó khăn, để con người và động vật có thể chung sống hạnh phúc với nhau. Hãy bấm theo dõi kênh, bấm like và chia sẻ video, và bình luận xuống dưới để mình có thêm động lực ra video nhé.